Vietnam's economic outlook stays upbeat. Measures to boost labor productivity. Hello and welcome to this edition of Bizline brought to you by VTV International. You with me, Lina Pham. And as usual, we'll begin our program by reviewing the economic highlights over the past week. Vietnam's economic prospects in February 2017 is showing positive signs, HSBC Bank has just reported. Accordingly, Vietnam continues to gain global market share in key products, ranging from apparel to electronics. This somewhat reflects the economy's integration into the regional supply chain of multinational companies. The country's highly competitive labor force also remains a key attraction, leading to a record high of FDI disbursement in 2016. Also, according to the report, in the fourth quarter of 2016, Vietnam's economic growth rate expanded by 6.8% year-on-year, thanks to the manufacturing sector, which will be the one to take the lead in the time to come. Over the years, trade relations between Vietnam and the European Union have been sharply increasing. According to economists, the upcoming Vietnam-EU Free Trade Agreement will attract 2 investment flows from the European Union into Vietnam. Thanks to the low production expenses in Vietnam as well as some decreased importing tariffs of goods from the EU, there will be a flow of EU businesses coming to Vietnam. This will make Vietnam's investment environment more attractive in the medium and long term. Bilateral trade turnover currently reaches around 40 billion euros every year. It is forecasted that the goods and services exchange between the EU and Vietnam could reach 100 billion euros each year until 2025. Vietnam expects to achieve $3 billion as its total export value for vegetables and fruits this year. In recent years, Vietnam's vegetable and fruits have entered markets with strict rules, such as the United States, Japan, South Korea and Taiwan, China, as well as Australia, New Zealand and Chile. According to experts, to further export turnover, Vietnam should promote advertising at international fairs for farming products, including fairs in Germany, France, Russia and Japan. Vegetable and fruit export turnover reached $2.4 billion last year, topping the rice export turnover of $2.2 billion for the first time, according to the General Department of Vietnam's Customs. Last year, for the first time, the number of foreign laborers in Japan exceeded 1 million, with an increase of 20% compared to 2015. This is according to the Japanese Ministry of Health, Labor and Welfare. Among foreign workers in Japan, Vietnamese workers rank second, accounting for 16%, which is a year-on-year increase of more than 50%. Japan, the third largest economy in the world, is now facing the worst human resource crisis since 1992 due to negative population growth and aging, with the most severe lack of human resources occurring in the country's construction sector. Starting from February the 1st, citizens of 40 countries from Asia, Europe and America who travel to Vietnam will be eligible for e-visas, which will allow them to enter or exit the country without having to go through additional administrative procedures like fingerprinting or photo taking. To apply for the e-visa, visitors need to visit the Department of Immigration's website or through a third-party agency. Afterwards, they will be given an account. The fee is $25, which will get them a single entry and a stay of up to 30 days. The first month of 2017 saw over 1 million international visitors, a 23.6% rise compared to 2016. With the new e-visas, it is expected that this number will continue to rise. We have just reviewed some of the economic highlights over the past week. Up next in our crosstalk, we will discuss about the productivity of the Vietnamese labor and room for improvement.
Vietnam's labor productivity in 2016 increased by 5.31% compared on year, according to Vietnam General Statistics Office. Yet, experts consider the country's labor productivity to be rather low compared with other countries in the region. Labor productivity reached nearly $3,700 in 2015, equivalent to just 1/23 of Singapore's. What is labor productivity? How should we understand this figure, and how can Vietnam improve it? We have here today Mr. Đậu Ngọc Hùng, Director of Integrated Statistics Department under the General Statistics Office, to take a closer look at this issue. But first, let's watch the following clip. Social labor productivity for the whole economy in 2016 at current prices was estimated at nearly $3,900. At 2010 comparative prices, labor productivity in 2016 was estimated to witness an on-year increase of 5.31%. Vietnam has achieved a strong economic performance over the last decades and a surge in increase of labor productivity too. On average, labor productivity grew at 4.3% in the last 20 years, so which is the highest rate among ASEAN countries. Although labor productivity of Vietnam in past years has increased steadily, it was still low compared to other countries in the region. In 2015, Vietnam's labor productivity was some 1/5 of Malaysia's, 1/3 of Thailand's, half of the Philippines and Indonesia, and even 1/23 of Singapore's. This has caught the public's attention. Tôi cũng xuất phát từ là công nhân. Nếu mà nói là lao động một người lao động của Sing mà bằng 23 đồng Việt Nam, tôi thấy là nó cũng không chính xác lắm. Vì sao lại không chính xác? Tại vì bác cũng không nghĩ không thể có là 23 lao động của Việt Nam mà lại chỉ bằng một người của Singapore. Tôi rất là ngỡ ngàng, tại vì là nếu mà tính lao động thì không thể so sánh được như thế. Đấy. Với vấn đề trí thức thì cũng không thể nào mà so sánh như thế được. Mình thì mình cũng không bất ngờ về cái thông tin như thế này. Nhiều người là gần như là không hài lòng với chế độ đãi ngộ. Nên có một phần gì đó trong bản thân là không muốn cố gắng và cũng không nhiệt huyết. Nó không chỉ phụ thuộc vào người lao động mà nó còn phụ thuộc vào cả nền kinh tế và rất nhiều yếu tố khác của một đất nước. Đây chỉ là một cái chỉ số để tham khảo thôi, chứ mình nghĩ nó cũng không liên quan gì đến cái người lao động của Việt Nam, tức là nó không liên quan nhiều. That's how common people think about the figures. So what about the experts? Có lẽ nó cũng chưa phải đến mức độ như thế. Mà cái chính đó là những cái thông tin này, các cơ quan truyền thông, các cơ quan mà đi giải thích những cái ý kiến của dư luận cho nhân dân lao động hiểu thì cũng cần phải xem xét lại, kiểm chứng lại. Nhưng mà tôi nghĩ rằng nói gì nói, năng suất lao động của chúng ta vẫn là thấp. To find out what labor productivity illustrates, a VTV reporter sat down with an expert from ILO. Can we evaluate a worker's capacity and diligence based on labor productivity? Well, using only labor productivity to assess worker diligence would be too reductive. At the aggregate level, labor productivity results in a combination of the effective use of labor in combination with other factors of production, such as capital, technology, engineering, etc. The expert also pointed out an issue related to data limitation. For developing country where there's an important part of the workforce in the informal economy, so it's something that is difficult to capture in terms of statistical data. Rất cảm ơn ông Đậu Ngọc Hùng đã nhận lời tham gia chương trình Bizline của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông Đậu Ngọc Hùng, câu hỏi đầu tiên của chúng tôi đó là ông có thể định nghĩa năng suất lao động là gì và cái công thức tính năng suất lao động ra sao, cũng như là cái con số này thì thể hiện điều gì không ạ? Năng suất lao động ấy, là phản ánh năng lực, hiệu suất của lao động trong quá trình sản xuất. Nó đo bằng số sản phẩm hay lượng giá trị tạo ra trong một đơn vị thời gian, hay là lượng thời gian lao động hao phí để sản xuất ra một đơn vị sản phẩm. Có thể nói ấy, thì cái năng suất lao động thể hiện tính chất và trình độ tiến bộ
của một tổ chức, một đơn vị hay một phương thức sản xuất, và là yếu tố quan trọng để quyết định sức cạnh tranh của doanh nghiệp và của nền kinh tế. Ở Việt Nam thì năng suất lao động xã hội là một chỉ tiêu thuộc hệ thống chỉ tiêu thống kê quốc gia và tính bằng GDP chia cho tổng số người đang làm việc bình quân. Và với cách tính toán này là hoàn toàn phù hợp và đảm bảo theo thông lệ quốc tế. Vậy thì từ con số năng suất lao động đó chúng ta có thể đánh giá mức độ chuyên cần của người lao động hay không ạ? Để đánh giá trình độ ý thức của người lao động hay là độ chuyên cần của người lao động thì thường thông qua các chỉ tiêu, ví dụ như tỷ lệ lao động qua đào tạo, trình độ kỹ năng tay nghề của người lao động, trình độ về tin học ngoại ngữ, hay là đánh giá của nhà tuyển dụng hay là các doanh nghiệp. Năng suất lao động cũng phản ánh trình độ và cái độ chuyên cần của người lao động, tuy nhiên ở một mức độ nhất định, bởi vì có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng và tác động đến năng suất lao động. Những yếu tố đó ta có thể kể ra, ví dụ như là về quy mô kinh tế, về cơ cấu kinh tế, cơ cấu lao động, về máy móc thiết bị, trang bị công nghệ, về thể chế, quản trị nhà nước, vân vân, rất nhiều yếu tố. Thưa ông, vậy ông có thể phân tích các cái yếu tố mà ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất lao động Việt Nam? Các ngành công nghiệp và dịch vụ, trong đó một số ngành mang chất mũi nhọn như kiểu tài chính hay là du lịch thì vẫn còn chiếm tỷ trọng nhỏ so với các nước trong khu vực. Đây cụ thể là theo số liệu thống kê cho thấy thì năm 2015 thì cái tỷ trọng các ngành công nghiệp, xây dựng và dịch vụ của Việt Nam chiếm 82,6% GDP. Trong khi cái tỷ lệ này của Malaysia là 91,4%, của Philippines là 89,7%, Thái Lan là 90,9% và Indonesia là 86%. Riêng Singapore thì là gần 100%. Cái lao động trong khu vực nông lâm nghiệp thủy sản hiện nay của nước ta là còn rất lớn. Lao động trong khu vực này lại chủ yếu là lao động giản đơn, có tính thời vụ, việc làm không ổn định nên giá trị gia tăng không cao, dẫn đến năng suất lao động thấp. Cái khu vực này chiếm tới 42% lao động của cả nước nhưng chỉ tạo ra được có 16 đến 17% GDP. Một cái yếu tố nữa đó là cái chất lượng lao động. Chất lượng lao động của nước ta thì vẫn còn thấp. Năm 2016 thì còn tới 79,4% tổng số lao động của cả nước chưa được đào tạo để đạt được một cái trình độ chuyên môn kỹ thuật nào đó. Tức là đây là có để đạt được và được cấp cái chứng chỉ đấy, cấp cái chứng chỉ chuyên môn kỹ thuật. Bên cạnh đó thì các yếu tố như là cái quá trình đô thị hóa, cái thể chế kinh tế hay là quản trị nhà nước, vân vân cũng là những cái yếu tố ảnh hưởng đến cái năng suất lao động của nước ta trong thời gian vừa qua. Most workers entering the production line in Canon, Vietnam have already gone through training. Yet the enterprise still has to retrain them, even with small tasks like installing and removing screws. Các cái giáo trình đào tạo hay là cái thực tế đào tạo ấy, nó chưa thực sự là sát với cái nhu cầu công nghiệp. Chúng tôi phải mất khá nhiều thời gian để đào tạo căn bản cho các bạn, kể cả công nhân, kể cả là những cái bạn sinh viên tốt nghiệp đại học. Chúng ta cứ có cái gì chúng ta đào tạo cái đấy, chứ không theo cái mệnh lệnh của thị trường, đặc biệt là thị trường lao động, mà không theo cái mệnh lệnh của doanh nghiệp, cái yêu cầu của phía doanh nghiệp. Obsolete technology is another factor that's led to low labor productivity. Vì chúng ta duy trì cái loại lao động giá rẻ, cho nên rất nhiều các doanh nghiệp đã đưa cái công nghệ cũ vào. Và vì thế chúng ta sử dụng công nghệ cũ thì không cần phải cái trình độ tay nghề cao. Và đấy là một trong những cái hạn chế của nguồn nhân lực Việt Nam. Vậy thì bên cạnh những cái yếu tố vĩ mô như ông vừa phân tích thì có những cái yếu tố khác nào mà ảnh hưởng lên cái năng suất lao động ở cấp độ doanh nghiệp không? Qua nghiên cứu và cái điều tra doanh nghiệp do Tổng cục Thống kê tiến hành hàng năm ấy, thì cho thấy có một số cái yếu tố ảnh hưởng lớn đến năng suất lao động của khu vực doanh nghiệp. Chẳng hạn là số liệu từ doanh nghiệp cho thấy ấy, là các doanh nghiệp mà có cái hoạt động xuất nhập khẩu, tức là doanh nghiệp đã tham gia vào cái thị trường toàn cầu, có hoạt động xuất nhập khẩu thì có cái mức năng suất lao động cao hơn tới 35% so với những doanh nghiệp mà không có cái hoạt động xuất nhập khẩu. Hay là những doanh nghiệp có hoạt động nghiên cứu và phát triển, tức là chúng tôi nghiên cứu từ cái dữ liệu của điều tra doanh nghiệp ấy, những cái doanh nghiệp có cái chi cho cái nghiên cứu phát triển ấy, thì có mức năng suất lao động cao hơn 19,3% so với các doanh nghiệp không có hoạt động nghiên cứu phát triển. Đồng thời về quy mô doanh nghiệp thì cũng ảnh hưởng tương đối lớn đến cái năng suất lao động của doanh nghiệp. Qua nghiên cứu chúng tôi thấy rằng là các cái doanh nghiệp có quy mô từ 50 đến 99 lao động là những doanh nghiệp có năng suất lao động cao nhất. Một cái yếu tố nữa
là chúng tôi cho rằng là cái doanh nghiệp mà có cái người, chúng tôi nghiên cứu những cái doanh nghiệp mà có người quản lý doanh nghiệp ấy, có cái bằng mà người ta có cái trình độ, cái bằng thạc sĩ và cao hơn đấy, thì cái năng suất lao động của doanh nghiệp đó cao hơn 0,77%, tăng 0,7% so với trường hợp mà người quản lý chỉ có bằng từ cao đẳng. Đấy, đó. Đấy thì bên cạnh đó thì đối với khu vực doanh nghiệp thì các yếu tố về như trình độ kỹ thuật của người lao động, tài sản này, vị trí địa lý hay là cái mức độ tập trung của khu vực doanh nghiệp cũng tác động đáng kể đến cái năng suất lao động của khu vực này. Những năm gần đây thì đã có rất là nhiều chuyển biến về mặt cơ chế chính sách, trong đó thì có luật doanh nghiệp cũng như là luật đầu tư thì đã được thông qua. Luật sửa đổi bổ sung một số điều luật của Bộ Lao động thì cũng và luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ thì cũng đang trong quá trình nghiên cứu dự thảo. Vậy ông có những cái khuyến nghị gì về mặt chính sách, thể chế để có thể giúp tăng năng suất lao động không ạ? Cái thời gian vừa qua ấy, thì Việt Nam đã có sự cải thiện đáng kể, với những nhiều nỗ lực cải cách và hoàn thiện thể chế, cải cách hành chính, nâng cao quản trị nhà nước, tạo cải thiện về môi trường đầu tư kinh doanh thông qua các việc là ban hành các cái luật. Theo tôi ấy, thì chính phủ và các bộ ngành cần xác định việc tạo lập một chính sách để nâng cao năng suất lao động là cái giải pháp quan trọng, ưu tiên hàng đầu để nâng cao sức cạnh tranh cũng như là tăng trưởng bền vững. Thế thì theo tôi thì trong thời gian tới cần sớm thành lập được cái Ủy ban năng suất lao động quốc gia Việt Nam, và trong đó có một cơ quan thường trực chuyên môn về năng suất lao động làm cái nhiệm vụ tức là tạo lập và thiết lập một cái tạo nhiệm vụ phối hợp các động lực tăng trưởng năng suất quốc gia. Như thế. Đồng thời là chúng ta cũng cần tiến hành xây dựng và thực hiện một cái chiến lược quốc gia về nâng cao năng suất lao động của Việt Nam với các mục tiêu chung và cụ thể để năng suất lao động của chúng ta có thể bắt kịp được năng suất lao động của các nước trong khu vực. Đây cũng chính là một trong những cái tăng thêm cái sức cạnh tranh của doanh nghiệp cũng như nền kinh tế trên cái bình diện quốc tế trong cái quá trình hội nhập hiện nay. Garment tan joint stock company used to need 4 workers to put buttons on a shirt in the production group. Now, thanks to more advanced equipment, the task only requires one worker. This is also partly thanks to the lean mechanism, which aims to minimize redundant movements. Cốt lõi của Lean là giảm thiểu tất cả các lãng phí, mà lãng phí ở đây chính là chi phí. Chúng tôi phải tập trung vào nghiên cứu các cái thao tác và chúng tôi tập trung vào đào tạo công nhân những cái thao tác chuẩn, và chúng tôi tổ chức sản xuất theo đúng mô hình Lean, thì từng người công nhân ở từng một bộ phận một họ giảm bớt những cái thao tác thừa đó thì đương nhiên năng suất lao động của họ sẽ tăng. Sau cái tháng 7, tháng 8 mà khi chúng tôi chạy thử nghiệm những cái chương trình về Lean trên một số những dây chuyền thì thực chất là chưa cần phải đầu tư cái gì cả, mà chỉ cần sắp xếp lại những cái bước công việc, chỉ cần sắp xếp lại những cái thao tác cho anh em thì có những dây chuyền đã tăng lên từ 15 đến 25%. The Ministry of Industry and Trade is implementing a scheme to improve labor productivity and key industrial product quality by enhancing management and technology. Its main goal is to improve Vietnam's low labor productivity and industrial product quality so that Vietnam's products can enter global supply chains. Việc mà nâng cao cái nhận thức của các cái doanh nghiệp, của cộng đồng doanh nghiệp và của cơ quan quản lý đối với vấn đề năng suất chất lượng, mà năng suất ở đây là năng suất tổng hợp, là cái điều sống còn. Anh cũng có cải tiến, anh cũng có điều chỉnh để anh phát theo hướng tăng lên để giảm các cái chi phí trong quá trình sản xuất, để nâng cao được chất lượng thì anh sẽ dừng lại là anh sẽ bị thua. Những doanh nghiệp nào họ ấy siết chặt kỷ cương và yêu cầu những người lao động phải tích cực học tập thì những doanh nghiệp đó nhanh chóng tạo ra năng suất lao động cao. Còn những doanh nghiệp nào mà lỏng lẻo cái này thì chưa chắc đã có thể tạo ra cái năng suất lao động như chúng ta đang mong muốn. In addition to technology and vocational skills, experts also pointed out other areas for improvement. Soft skill and cognitive skills and skills related to, for example, communication, teamwork, analytical thinking, and so on, that are often skills that are largely required by employers. Thưa ông có thể nhận xét về cái tốc độ tăng trưởng của năng suất lao động ở Việt Nam trong những năm gần đây không ạ? Có thể thấy cái năng suất lao động của Việt Nam thời gian gần đây như đề cập phía trên ấy, ta vừa đề cập, tức là đã có sự cải thiện đáng kể theo cái hướng tăng đều qua các năm. Và cụ thể là ở đây là trong cái giai đoạn 2006-2010 là năng suất lao động tăng 3,9%. Giai đoạn 2011-2016 là tăng 4,5%. Thì tức là giai đoạn sau cũng đã tăng cao hơn trước. Tuy nhiên cái mức này nó còn thấp, cái mức tăng này còn thấp, và nó thể hiện là cái mức cái so sánh cái năng suất lao động của Việt Nam với các nước như chúng ta cũng vừa
trao đổi. Và tôi cho rằng thì cần phải tăng cái tăng trưởng năng suất lao động, phải đạt mức năng suất lao động cao hơn thì mới có thể là dần bắt kịp được năng suất lao động của các nước. Bởi vì là nếu như mà ta cứ duy trì liên tục với cái mức tăng năng suất lao động như cái tốc độ tăng của cái giai đoạn 2011-2016 vừa qua, tức là nó khoảng 45% một năm, thì sau khoảng 38 năm nữa thì năng suất lao động của Việt Nam mới bằng cái mức năng suất lao động năm 2015 của Malaysia. 22 năm nữa mới đạt được mức năm 2015 của Thái Lan. 19 năm nữa mới đạt mức năm 2015 của Indonesia. 13 năm nữa mới đạt mức năng suất năm 2015 của Philippines. Và để đạt được mức năng suất lao động của Singapore vào năm 2015 thì phải cần tới khoảng 57 năm nữa. Vậy thì ông có đề xuất những cái giải pháp gì để nâng cao năng suất lao động cho khu vực doanh nghiệp không ạ? Tôi thứ nhất là cần sắp xếp lại các doanh nghiệp nhỏ và vừa để có cái quy mô phù hợp nhằm đạt được cái mức năng suất lao động cao nhất. Như tôi trình bày lúc trên là những cái qua nghiên cứu và thấy cái doanh nghiệp mà có cái quy mô từ 50 đến 9 lao động, khoảng đấy là có năng suất lao động cao nhất. Cái thứ hai là thực hiện chính sách tín dụng, chính sách thuế phù hợp để khuyến khích doanh nghiệp tham gia vào thị trường toàn cầu, tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu, nghiên cứu đổi mới công nghệ. Tiếp theo là cần phải khuyến khích tạo điều kiện thuận lợi hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp, cũng như là đổi mới sáng tạo, đào tạo bồi dưỡng cái nguồn nhân lực lao động trong doanh nghiệp. Cái thứ tư là thúc đẩy nhanh hơn nữa quá trình tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước, tái cơ cấu và cổ phần cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước. Và thứ năm là cần phải tăng cường cái công tác thông tin hỗ trợ doanh nghiệp. Ngoài ra là cũng có các cái giải pháp khác như là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người lao động để họ có cái tinh thần cũng như là có cái sức khỏe để làm được cái công việc tốt nhất. Bên cạnh cái việc tiếp tục đẩy mạnh cải cách thể chế, nâng cao hiệu quả của quản trị nhà nước, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thì trong thời gian tới cần tập trung vào các giải pháp sau. Và thứ nhất là cần phải duy trì cái ổn định kinh tế vĩ mô, đẩy mạnh tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng. Cái thứ hai là đẩy mạnh cơ cấu lại nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi phù hợp với thị trường cũng như là thích nghi với cái biến đổi khí hậu. Một cái vấn đề chúng ta cần phải thực hiện đó là phải nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới giáo dục đào tạo nghề nghiệp theo hướng hiện đại, đáp ứng nhu cầu thực tế cũng như là nhu cầu của hội nhập quốc tế. Và ngoài ra thì cần nghiên cứu cải cách chính sách tiền lương, tiền công theo nguyên tắc thị trường phù hợp giữa tăng trưởng tiền lương và tăng năng suất lao động. Vietnam's footwear and leather products are set to reach export turnover of $18 billion in 2017, an on-year growth of 10%. This is higher than the 6% increase in 2016. Experts forecast that 2017 will be a good year for footwear and leather exports as the VN-EAEU FTA has taken effect. Yet to fully benefit from a FTA like this, especially to win large orders, Vietnam needs to improve its labor productivity. Một người lao động chỉ có thể sản xuất độ khoảng từ 3 đến 4 đôi giày một người một ngày. Trong khi đó thì với các cái doanh nghiệp, đặc biệt là như Trung Quốc, thì họ mặc dù giá nhân công của họ rất cao nhưng họ có thể sản xuất được 7 đến 8 đôi giày trên một người một ngày. According to the Global Competitiveness Report 2016-2017 by World Economic Forum, Vietnam was ranked 60, 4 steps down from the report in 2015. Labor productivity, once again, is a key measure to improve Vietnam's competitiveness in the context of global integration. Việc năng suất thấp nó sẽ làm ảnh hưởng tới cái tốc độ tăng trưởng, tới cái giá thành sản xuất kinh doanh, cũng như là tới cái khả năng cạnh tranh thành công trên thị trường thế giới của các doanh nghiệp Việt cũng như của hàng Việt. Và có thể đây là một trong những cái điểm nghẽn khiến cho nền kinh tế Việt có thể bị thua thiệt, thậm chí bị tụt hậu và thậm chí có thể là bị thất bại trong cái quá trình tham gia hội nhập và cạnh tranh quốc tế. Thưa ông, Việt Nam thì đang hội nhập kinh tế quốc tế rất là sâu rộng. Vậy ông có thể nêu rõ cái tầm quan trọng của việc tăng năng suất lao động của Việt Nam trong cái bối cảnh Việt Nam hội nhập kinh tế không ạ? Đúng là hội nhập kinh tế quốc tế
sâu hơn vào nền kinh tế toàn cầu hóa sẽ đem lại cơ hội đầu tư và mở rộng thị trường lao động. Nhưng đi đôi với đó là cũng là sự cạnh tranh ngày càng gay gắt hơn. Thì theo tôi ấy, chính vì thế mà cái năng suất lao động nó lại càng có vai trò quan trọng. Vì đây là yếu tố quyết định đến sức cạnh tranh của doanh nghiệp và của nền kinh tế. Nó sẽ góp phần cho cái việc thúc đẩy tăng trưởng bền vững như chúng ta đã đề cập lúc đầu. Tôi cho rằng đây là yếu tố rất quan trọng. Thưa ông, thì cuối năm 2015 thì cộng đồng kinh tế ASEAN AEC đã được thành lập và nó đã cho phép cái sự di chuyển tự do của lao động tay nghề cao ở trong nội khối. Vậy thì ông có nhắn gửi gì tới lao động và doanh nghiệp Việt Nam trước cái bối cảnh này? Tôi cho rằng là với cái việc gia nhập cộng đồng kinh tế ASEAN thì người lao động Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội việc làm, nhưng cũng gặp nhiều thách thức, sự cạnh tranh cũng như là đòi hỏi về cái chất lượng lao động. Do đó theo tôi ấy, thì người lao động cần phải nâng cao trình độ chuyên môn, tay nghề, đặc biệt là ngoại ngữ, tin học cũng như các cái kỹ năng giao tiếp và kỹ năng làm việc theo nhóm để có thể đáp ứng được yêu cầu của cái thị trường ngày một khắt khe hơn. Còn đối với doanh nghiệp ấy, thì tôi cho rằng cần phải chủ động xác định cái chiến lược kinh doanh và quy mô doanh nghiệp phù hợp, đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu, đổi mới sáng tạo và tham gia tích cực vào cái chuỗi cung ứng toàn cầu để tăng năng suất lao động và qua đó tăng cái sức cạnh tranh cho doanh nghiệp cũng như là của toàn bộ nền kinh tế. Một lần nữa rất cảm ơn ông Đậu Ngọc Hùng đã tham gia chương trình Bizline của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn. The size of Vietnam's economy has increased some 30-fold over the past 25 years, and the GDP gap with other countries has been narrowed. Yet, compared with neighboring countries such as Thailand, Indonesia, Malaysia, Singapore, and the Philippines, it's still humble. However, with forecasts that Vietnam's GDP in the next few years will be higher than in 2016, we have reasons to hope to narrow the labor productivity gap between Vietnam and other nations in the future. And that also wraps up this edition of Bizline. Thank you very much for watching. You can always rewatch our program at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, until next time.